Xin chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ review con bàn phím cơ. Ở trong tập trước hôm nay mình làm rồi thì hôm nay mình sẽ sao tiếp nó chứ không có giới thiệu nó nữa. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu phần chính thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ sao tiếp cái phần cơ của nó. Hồi nãy mình bấm nhầm là cái cáp luôn. Để mình bật đèn lên cho các bạn thấy cái cáp switch. Mình test cái này xong thì mình sẽ gắn keycap vô. Bây giờ đó là sẽ test keycap. Bây giờ là sao tiếp những keycap khác. Con này phản hồi cũng khá là tốt chứ mọi người. Con này thì mình có sử dụng lắm. Nhưng mà có cái điều là đây, bạn biết sao? Nó có cái trục bật để cho nó cao. Có cao su nữa nè. Đây cũng có 4 lớp cao su lận. Tạo độ bấm rất là tốt. Mấy bạn thích không? Nếu như ai có cái bàn phím K700 mà cái switch giống như vậy thì hãy comment cho mình biết nha.